Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Bạn thân mến, Phật Pháp Tâm thân chúc các bạn và gia đình luôn mạnh khỏe, bình an, hạnh phúc. Hôm nay, kênh xin phép được chia sẻ đến các bạn bài kinh nhân quả giữ nguyên bản gốc và bản mới để chúng ta sẽ hiểu sâu xa hơn về nhân quả ba đời, thời xa xưa và ngay thời hiện tại này. Thuở xa xưa, khi Đức Phật còn tại thế và thời hiện đại ngày hôm nay, rất hoan hỉ các bạn đón nghe bằng tâm và chính trái tim của mình. Để ánh sáng Phật Pháp soi đường chỉ lối, lan tỏa vào từng nhịp thở trong tâm và trong tim, để dẫn dắt tất cả chúng sanh biết quay về nẻo giác, tỉnh ngộ, thức tỉnh. Vì thời gian không báo trước ai sẽ ra đi, ai sẽ ở lại thế gian đầy đau khổ này. Để tất cả chúng ta đi theo ánh sáng của từ bi, nhẹ nhàng và thanh tịnh, thoát khỏi vòng trầm luân khổ ải. Nam Mô A Di Đà Phật. Hãy chắp tay với tâm hồn thành kính nhất trước khi nghe bài kinh nhân quả này. Nam Mô A Di Đà Phật. Hôm nay tại nơi đây, dưới ánh sáng từ bi và mầu nhiệm, Phật tử Hoàng Lập và Phật tử Hán Sáu xin phép được chia sẻ tới các bạn bài kinh nhân quả ba đời, bản gốc và bản mới thời hiện đại ngày nay. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nhân quả ba đời luật trời không sai, nghiệp báo muôn nơi đều rõ. Từ thời xa xưa, khi Đức Phật Thích Ca còn tại thế, Ngài luôn chỉ dạy chúng sanh về luật nhân quả. Như những hạt mà chúng ta gieo xuống đất sẽ đơm hoa, kết trái về sau. Người gieo nhân thiện sẽ gặt quả ngọt, người gieo nhân ác sẽ gặt quả đắng. Như thế, số phận mỗi người hoàn toàn phụ thuộc vào những nghiệp mà chính họ tạo ra. Từ suy nghĩ, lời nói đến những việc làm của bản thân. Bản kinh nhân quả ba đời chính là những lời dạy tâm huyết của Đức Phật, giúp chúng ta hiểu rõ được gốc rễ của khổ vui, được mất, sang nghèo, chết yểu, sức khỏe, đều bắt nguồn từ những nghiệp lực mà chúng ta tích lũy qua nhiều kiếp. Luật nhân quả không phân thời thế, dù thời xa xưa hoặc thời hiện tại, dù ở nơi đô thị phồn hoa hoặc nơi núi rừng thanh vắng, nghiệp vẫn luôn đeo bám, chi phối số phận mỗi chúng sinh. Trong thời buổi hiện đại, khi khoa học, tri thức, văn minh luôn biến chuyển, nhiều lúc chúng ta lãng quên những giáo lý muôn đời mà tổ tiên, chư Phật để lại. Nhưng chính luật nhân quả vẫn luôn vận động mà không hề sai chạy, như bánh xe luân hồi, như dòng chảy của thời gian. Không ai tránh được nếu chưa thật sự biết hồi hướng, tu tâm, hướng thiện, tích đức. Vì thế, nếu hiểu được luật nhân quả, biết sống hướng thiện, biết hồi hướng phước đức về phía cộng đồng, biết tu tập bản thân, buông xả những tham, sân, si, chúng ta sẽ được an vui, hạnh phúc, giải thoát khỏi những khổ đau triền miên từ nhiều đời, nhiều kiếp. Như thế, những thế hệ sau cũng sẽ được truyền thêm sức lực của những nhân lành mà chúng ta tích lũy được, hướng đến một thế giới hài hòa, an lạc, biết yêu thương nhau thật sự. Thuở xưa, có người đến hỏi một vị thiền sư, bậc tu hành đã ngộ lý chân không, có lạc vào vòng nhân quả đặng? Thiền sư đáp, bậc đại tu hành chẳng lạc vào vòng nhân quả. Vì câu trả lời này mà khiến cho thiền sư phải đọa làm kiếp chồn 500 năm. Sau gặp Ngài Bá Trượng mới được giải thoát. Cũng do câu chuyện trên đây nên các vị cổ đức khuyên người học Phật trước tiên phải duyệt các kinh nói về nhân quả tội phước, chú trọng phần giới hạnh cùng hiểu biết sự luân hồi trong 3 cõi 6 đường, sau mới nghiên cứu qua kinh cao. Nếu trái thứ tự, bước đầu tiên đọc những kinh như Kim Cang, Pháp Bảo Đàn. Nếu không phải là người có nhiều căn lành, tất dễ sinh lòng khinh mạn và lạc vào lối chấp không. Thật ra, nhân quả không phải là chuyện thấp nhỏ, vì từ chúng sinh đọa tam đồ cho đến chư Phật thành chánh giác, đều không ngoài nhân quả. Do sự kiện trên, Bút Giả mới phiên dịch quyển kinh này. Vì kinh nhân quả nói tóm tắt không mấy trang, nên Bút Giả lại phụ thêm một ít câu chuyện.
tạm gọi là nhân quả luân hồi tạp lục. Trong thời đại ngày nay, khi thế giới luôn biến động, con người chạy theo vật chất mà quên đi những giá trị tâm hồn. Những luật nhân quả vẫn luôn vận động một cách khách quan, không phân biệt sang hèn, trí ngu hoặc thiện ác. Như câu chuyện về vị thiền sư thời xưa, nếu chưa thật sự hiểu rõ luật nhân quả, dù tu tập đến nơi đến chốn cũng khó tránh khỏi những sai lầm, khổ đau, thật đáng suy nghĩ. Các bậc tổ đức khuyên chúng ta hãy bắt đầu từ những giáo lý cơ bản, hiểu rõ về nhân quả, về nghiệp báo, về luân hồi, về những khổ vui mà chúng sinh trải qua, để biết hướng thiện mà tu tâm dưỡng tánh, tích đức thêm phước. Như thế sẽ được an vui thật sự. Nếu chỉ nóng vội tìm những giáo lý cao siêu mà chưa hiểu được những lẽ cơ bản, chưa biết được những luật tự nhiên của đời sống, sẽ khó mà đạt được trí tuệ giải thoát, mà đôi khi còn lạc vào chấp trước, si mê, khổ thêm mà thôi. Như thế, luật nhân quả chính là sức mạnh khách quan, ảnh hưởng trực tiếp đến mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi việc làm của chúng ta. Nếu biết tu thuận theo dòng chảy của luật nhân quả, biết hướng thiện mà sống, thế giới sẽ thêm an vui, bản thân sẽ thêm thanh tịnh, được giải thoát khỏi khổ đau. Vì thế, Buddha thêm vào những câu chuyện về nhân quả luân hồi như những bài học quý giá, để mỗi chúng ta biết soi xét chính mình, biết hồi hướng những nghiệp lực chưa thật sự trong trẻo, từ đó hướng đến một cuộc sống an lạc, hài hòa, hướng đến bến bờ giải thoát thật sự. Cho dù bạn là ai, nam hay nữ, giàu hay nghèo, khỏe mạnh hay bệnh tật, tu hoặc chưa tu, cho dù bạn ở bất cứ tôn giáo nào, cũng nên nghe và hiểu về nhân quả, bởi luật nhân quả luôn hiện diện, luôn chi phối số phận của mỗi chúng ta. Vì việc luân hồi nhân quả ở Việt Nam ta cũng có nhiều, tiếc vì không ai ghi chép thành sách nên tản mác đi. Vì thế, Buddha đành tìm dịch các câu chuyện bên Trung Hoa, và những việc này đều có thật. Cái thông bệ của người tu Phật là hay luận huyền nói diệu, mà việc thường nhỏ lại ít khi làm được. Nhớ lại hồi xưa sư cụ Khánh Hòa còn tại thế, có một Phật tử hỏi về đạo lý vô thỉ vô chung. Sư cụ mỉm cười đáp, hỏi chi xa vời vậy, gắng ăn chay và niệm Phật cho đều là tốt lắm rồi. Đại đề, người đã lăn lội trong nhiều giáo điển, lại không muốn nói diệu huyền mà chỉ chú trọng đến sự thật hành thông thường, là như thế. Kinh Hoa Nghiêm nói, lòng tin là bước đầu của đạo và mẹ của tất cả công đức. Mong những vị hữu duyên khi xem đến quyển sách này bắt đầu tu niệm tin có tội phước báo ứng, việc chuyển kiếp luân hồi cùng sự linh hiển của Phật Pháp. Do đó, lần lượt tiếp tục xem những kinh cao hơn. Chừng ấy, lẽ không sắc, đường thị phi phi, sẽ hỏi Phật Đà mà tỉnh ngộ. Và thời nay cũng thế, dòng đời biến chuyển, tâm thế con người thêm nhiều tham sân si. Nếu biết hồi hướng về Phật, hướng về những việc thiện, biết tu tâm, tích đức, hướng đến giải thoát, thì sẽ được an vui thật sự. Giữa dòng biến động của thế gian, nếu biết nương vào chánh pháp, biết buông xả những muộn phiền, biết sống hướng thiện, biết tha thứ, biết yêu thương, biết nghĩ đến chúng sinh, thì nghiệp lực sẽ dần được chuyển hóa, khổ đau sẽ vơi bớt, phước đức sẽ thêm lên, trí tuệ sẽ được soi sáng, từ nơi tâm mà được an lạc, từ nơi đức mà được thêm sức lực, vững vàng vượt qua những khó khăn của đời. Như thế, dòng luân hồi sẽ không còn trói buộc chúng ta, mà chính chúng ta sẽ được tự tại, hướng về bến bờ giải thoát, nơi chỉ có an vui, thanh tịnh, vĩnh viễn, không thêm khổ, chỉ thêm phước. Phần 1 kinh Phật nói nhân quả 3 đời một hôm, tôn giả Ananda ở trên hội Linh Sơn cùng với 1250 đại tỳ kheo câu hội. Khi ấy Ananda tôn giả chắp tay đảnh lễ Phật, nhiễu quanh 3 vòng, rồi quỳ xuống thưa thỉnh Đức Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Thế Tôn rằng: Bạch Thế Tôn, đến thời mạt Pháp, tất cả chúng sinh ở cõi Nam Diêm Phù Đề, nhiều kẻ sinh niệm chẳng lành, không kính tam bảo, không trọng cha mẹ, không có tam cam, 5 giường rối loạn, nghèo khó, thấp hèn, 6 căn chẳng đủ,
chọn ngày sát sinh hại mạng cho đến nghèo giàu sang hèn không đồng nhau. Do nhân duyên quả báo gì khiến nên như thế? Cúi xin Đức Thế Tôn từ bi, vì chúng con giải thích mọi sự việc. Phật bảo A Nan cùng các đại đệ tử: lành thay, các ông hãy lắng nghe, ta sẽ vì các ông mà giải thích rành rẽ. Tất cả nam nữ ở thế gian giàu sang hay nghèo hèn, chịu khổ vô cùng hoặc hưởng phước vô lượng đều do nhân duyên từ đời trước mà cảm quả báo. Cho nên tất cả chúng sinh trước phải hiếu kính cha mẹ. 6. Đó phải tin trọng ngôi Tam Bảo. Thứ ba nên bỏ giới sát mà phóng sinh. Và thứ tư cần ăn chay bố thí mới có thể gieo giống ruộng phước về sau. Phật liền nói bài kệ nhân quả rằng giàu sang đều bởi mạng đời trước có tu nhân. Ai thọ trì kinh này, đời đời hưởng phước lộc. Hiện nam, tín nữ nghe ta nói, suy nhớ kinh nhân quả 3 đời. Nhân quả 3 đời việc chẳng nhỏ. Phật nói lời Phật chớ chê khinh. Đời nay làm quan do nhân gì? Kiếp trước vàng dòng thiếp tượng Phật, đời nay hưởng phước bởi nhân xưa. Đai vàng, áo tía, cầu nơi Phật. Vàng trang nghiêm Phật, trang nghiêm mình. Làm đẹp Như Lai, đẹp tự thân. Đừng bảo làm quan là chuyện dễ, không tu phước ấy đến từ đâu. Cưỡi ngựa, ngồi kiệu do nhân gì? Kiếp trước làm cầu, bồi đắp lộ. Do nhân duyên gì mặc gấm vóc? Đời trước thí áo giúp tăng ni. Có ăn, có mặc do nhân gì? Xưa giúp kẻ nghèo cho ăn uống. Ăn mặc thiếu thốn bởi nhân chi? Kiếp trước một nửa không xả thí. Lầu cao nhà lớn do nhân gì? Xưa lên chùa am cúng thí gạo. Phước lộc đầy đủ do nhân gì? Xưa lập chùa am cất nhà mát. Tướng mạo xinh đẹp do nhân gì? Đời trước hoa tươi cúng dường Phật. Thông minh trí tuệ do nhân gì? Kiếp trước ăn chay, thường niệm Phật. Người thấy vui mừng do nhân gì? Xưa kết duyên lành cùng đại chúng. Chồng vợ bền lâu do nhân gì? Đời trước chàng Phan Nghiêm cúng Phật. Cha mẹ song toàn do nhân gì? Đời trước kính trọng người cô độc. Không cha mất mẹ do nhân gì? Kiếp trước làm người đánh bẫy chim. Con cháu đông nhiều do nhân gì? Đời trước mở lồng thả chim thú. Nuôi con không được do nhân gì? Xưa sinh con gái dìm cho chết. Đời nay không còn do nhân gì? Kiếp trước bẻ gãy hại trăm hoa. Đời nay sống lâu do nhân gì? Kiếp trước mua vật phóng sinh nhiều. Đời nay mạng yểu do nhân gì? Kiếp trước xẻ thịt giết chúng sinh. Đời nay không vợ do nhân gì? Kiếp trước tham mưu gian vợ người. Đời nay ở quá do nhân gì? Kiếp trước buông lung khinh rẻ chồng. Làm thân tôi đòi do nhân gì? Kiếp trước quên ơn cùng phụ nghĩa. Đời nay mắt sáng do nhân gì? Kiếp trước cúng dầu đốt đèn Phật. Đời nay đuôi mù do nhân gì? Kiếp trước chỉ đường chẳng phân minh. Môi miệng sức thiếu do nhân gì? Kiếp trước thổi tắt đèn cúng Phật. Đời nay câm điếc do nhân gì? Xưa từng ác khẩu mắng cha mẹ. Đời nay lưng gù do nhân gì? Kiếp trước chê cười người lễ Phật. Tay bị cong quẹo do nhân gì? Đời trước đều là người tạo nghiệp. Chân bị co rút do nhân gì? Kiếp trước ngăn đường đánh cướp người. Làm thân trâu ngựa do nhân gì? Sự thiếu nợ người không chịu trả. Đọa làm heo chó do nhân gì? Kiếp trước lừa gạt phỉnh hại người. Đời nay nhiều bệnh do nhân gì? Xưa đem rượu thịt bày cúng Phật. Đời nay không bệnh do nhân gì? Xưa thí thuốc men cứu bệnh nhân. Hằng bị lao tù do nhân gì? Kiếp trước làm ác chẳng nhượng người. Đời nay chết đói do nhân gì? Kiếp trước thường lấp hang rắn chuột. Bị thuốc độc chết do nhân gì? Kiếp trước đang lưới giết hại cá. Nổi trôi cơ khổ do nhân gì? Ác tâm lấn hiếp mưu hại người. Đời nay lùn bé do nhân gì? Kiếp trước xem kinh để dưới đất.
nay thường thổ huyết do nhân gì. Xưa ăn thịt rồi đi tụng kinh, đời nay ngu điếc do nhân gì. Kiếp trước tụng kinh chẳng lắng nghe, ghẻ lác phong điên do nhân gì. Sông hơi thịt cá trước bàn Phật, thân có mùi hôi do nhân gì. Xưa bán hương thơm chọn dối gian, đời nay chết treo do nhân gì. Kiếp trước đem dây săn bẫy thú, quan, quả, cô độc do nhân gì. Xưa thường ganh ghét hiểm mắng người, sét đánh lửa thiêu do nhân gì. Cân non, già, thiếu lòng gian xảo, rắn cắn cọp ăn do nhân gì. Kiếp trước gây oan tạo đối đầu, buồn việc mình làm lại mình chịu. Thọ khổ địa ngục oán trách ai, đừng nói nhân quả người không thấy. Xa trả con cháu, gần trả mình, chỉ nhìn trước mắt người hưởng phước, sẽ tin bố thí với trì trai. Kiếp trước tu nhân nay hưởng quả, đời này tu tích để về sau. Nếu ai hủy bám kinh nhân quả, kiếp sau đọa lạc mất thân người. Kẻ nào thọ trì kinh nhân quả, chư Phật, Bồ Tát đều chứng minh. Kẻ nào biên chép kinh nhân quả, truyền đời tu học đạo nhà Hưng. Ai mà mang đội kinh nhân quả, tai hung hoạnh họa chẳng vào thân. Nếu người giả nói kinh nhân quả, đời đời kiếp kiếp được thông minh. Kẻ nào để sướng kinh nhân quả, đời sau người thấy sinh cung kính. Người nào ấn tống kinh nhân quả, kiếp sau sẽ được thân đế vương. Theo kinh nhân quả hỏi đời trước, chính sự thọ hưởng của đời nay. Theo kinh nhân quả hỏi đời sau, chính sự gây nhân của kiếp này. Nếu như nhân quả không cảm ứng, do đâu mực liên cứu được mẹ. Người nào tin sâu kinh nhân quả, đồng sinh Tây Phương cõi cực lạc. Nhân quả ba đời nói không hết, Thiên Long chẳng bỏ ý người lành, nên ngôi Tam Bảo ruộng phước lớn. Nhân tu tuy một, hưởng muôn ngàn, đời kho bền chắc không hư mất. Nhiều đời thọ dụng phước vô cùng, muốn biết nhân đời trước, xem sự hưởng đời nay. Muốn biết quả đời sau, xem việc làm kiếp này. Kinh Phật nói nhân quả ba đời trong thời hiện đại. Ngày nay, khi xã hội phát triển, công nghệ hiện đại bủa vây khắp nơi, con người càng dễ dàng tiếp xúc với nhiều điều thiện và ác. Tôn giả Ananda hỏi Phật: Bạch Thế Tôn, trong thời đại ngày nay, con người bận rộn với công việc, dễ mê mờ trước cám dỗ vật chất. Nhiều người không còn biết kính trọng cha mẹ, xa rời đạo lý, lòng tham, sân hận ngày càng lớn mạnh, xã hội nhiều bất an và bất công. Phật từ bi, xin Ngài giải thích nhân duyên quả báo của thời hiện tại này để chúng con biết đường tu sửa, tránh khổ đau. Phật mỉm cười, bảo các đệ tử: Các con hãy lắng nghe. Dù thời gian trôi qua bao lâu, luật nhân quả không hề thay đổi. Mọi khổ vui, giàu nghèo, thành công hay thất bại đều bắt nguồn từ nhân mình gieo tạo trong quá khứ và hiện tại. Phật nói tiếp: Người ngày nay làm việc chân chính, biết hiếu kính cha mẹ, giữ lòng trung thực, biết sống hòa thuận và bao dung, làm việc thiện, chia sẻ cho người nghèo khó, thì dù xã hội đổi thay, phước báu vẫn đến với họ. Ngược lại, nếu chỉ biết hưởng thụ, trà đạp đạo đức, làm tổn thương người khác, gieo ác nghiệp, sẽ tạo nghiệp chướng, dẫn đến khổ đau và tai ương trong hiện tại và tương lai. Phật nhấn mạnh, nhân quả không chỉ gắn với kiếp trước mà còn là mỗi hành động, lời nói và ý nghĩ trong ngày hôm nay. Chính hiện tại mới là mảnh đất gieo trồng nhân lành hay nhân dữ cho tương lai. Phật dạy bài kệ nhân quả thời hiện đại. Cơ hội và thử thách trong đời đều là kết quả của nhân thời xưa nay. Ai gieo lành sẽ thấy ngày mai, phước báu tròn đầy, khổ đau rời xa. Người kính cha mẹ, giữ lời chân thật, làm việc thiện thường, giúp đời an lành. Công danh không phải chỉ vì tiền tài, mà do nhân tốt tạo dựng lâu dài. Phật cũng cảnh tỉnh, đừng vì lợi danh mà quên mất đạo đức,
Đừng vì tiền bạc mà đánh mất nhân cách. Người làm quan ngày nay, doanh nhân, người lao động bình thường đều nên nhớ, đạo đức và tâm từ bi là nền tảng vững chắc giúp thành công bền lâu. Hãy nhớ rằng, đời này là kết quả của đời trước và đời sau sẽ là kết quả của đời này. Cần giữ gìn thân khẩu ý trong sáng, làm nhiều việc thiện, giữ tâm an tịnh, thì phước lành sẽ không rời bỏ các con. Nguyện mọi chúng sinh hiểu được lý nhân quả, bỏ ác, hướng thiện, thêm phước, thêm duyên. Nhẫn nại, tu tập, tích đức thật nhiều, về nơi cực lạc, muôn đời an vui. Nhân quả luôn soi rõ được lẽ thật, không ai tránh khỏi luật luân hồi. Hạnh phúc, khổ đau đều do nghiệp, gieo thời sẽ gặt, chẳng sai lạc. Phật dạy chúng sinh biết tu tâm, sống hướng thiện, biết yêu muôn loài. Như thế phước đức thêm muôn nơi, gia đình an vui, thế giới thanh bình. Người luôn ganh ghét, đố kỵ, nói xấu tha nhân, đời này khó được vui vẻ, luôn gặp thị phi, khổ sở, bế tắc. Người biết hướng thiện, yêu thương, tha thứ, đời này thuận buồm xuôi gió, phước đức đầy nhà, an vui, sức khỏe. Lời Phật dạy rằng, người lừa dối, phản bội, chỉ nghĩ đến bản thân, sẽ gặt cô độc, tổn thất, khổ tâm, khó được thanh thản. Người thật tâm, chính trực, biết hy sinh, luôn được giúp đỡ, che chở, thuận buồm xuôi gió. Người hà tiện, keo kiệt, chỉ biết tích tài mà không biết ban phát, sẽ nghèo khó, túng quẫn, khổ sở về sau. Người biết bố thí, biết san sẻ, sẽ được tài lộc, phước đức, thuận tiện, an vui, sung túc. Người độc ác, tổn hại, ước hiếp kẻ yếu, sẽ gánh nghiệp nặng, bệnh tật, khó khăn, khổ ải. Người hướng thiện, giúp đỡ, che chở những hoàn cảnh khó khăn, sẽ được phước báo, sức khỏe, may mắn, an lạc. Người si mê, tham lam, chỉ chạy theo dục vọng, sẽ thêm khổ, thêm nghiệp, thêm muộn phiền. Người biết buông xả, biết đủ, biết dừng, sẽ được thanh tĩnh, tự tại, an vui, trí tuệ. Bạch Thế Tôn, vì sao trong cuộc sống hiện tại này, nhiều người gian trá, lừa đảo, phản bội nhau như thế? Thế Tôn dạy, bởi những nghiệp bất thiện từ nhiều đời trước, họ chưa biết tu tâm, tích đức, chỉ chạy theo tham, sân, si, nên quả báo khổ luôn đeo bám. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều gia đình tan vỡ, vợ chồng phản bội nhau, con cái khổ sở, lạc lối? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp sân, nghiệp si, nghiệp tà dâm. Những đời trước chưa biết trân trọng, thủy chung, hướng thiện, nên đời này gặp quả khổ như vậy. Bạch Thế Tôn, tại sao nhiều người nghèo khổ, túng thiếu, luôn lận đận, khó khăn? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp keo kiệt, bủn xỉn, không biết bố thí, không biết giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn, mà chỉ biết tích trữ, tham lam, nên quả nghèo khổ luôn đeo bám. Bạch Thế Tôn, tại sao nhiều người bệnh tật, chết trẻ, đoản mạng, khổ sở về sức khỏe? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp sát sinh, tổn hại mạng sống, chưa biết yêu quý, bảo vệ muôn loài, nên quả bệnh tật, chết trẻ luôn tìm đến. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều người khổ tâm, muộn phiền, luôn cảm thấy bế tắc, không vui? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp si mê, chấp trước, chỉ biết nghĩ đến bản thân mà quên đi những nỗi khổ của chúng sinh, nên quả khổ luôn đeo bám. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều người u uất, trầm cảm, luôn cảm thấy cô đơn, lạc lõng? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp vô tâm, chỉ biết nghĩ đến chính mình, xa lánh những hoàn cảnh khổ, mà không biết sẻ chia, yêu thương, nên quả cô độc luôn đeo bám. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều trẻ em mồ côi, bị ghẻ lạnh, không nơi nương tựa? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp vô ân, không biết kính trọng cha mẹ, tổ tiên, chưa biết nuôi dưỡng thế hệ sau, nên quả mồ côi, bơ vơ luôn tìm đến. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều nơi xảy ra dịch bệnh, chết chóc, khổ sở? Thế Tôn dạy,
bởi nghiệp sát sinh, hủy hoại mạng sống, không biết bảo vệ muôn loài, nên quả dịch bệnh, chết chóc luôn ghé đến. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều người luôn sống trong lo lắng, bất an, sợ hãi? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp phản bội, lừa dối, chưa biết thật tâm hướng thiện, nên quả bất an, lo lắng luôn đeo bám. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều gia đình lục đục, con cái hư hỏng, vợ chồng bất hòa? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp khẩu nghiệp, những lời độc địa, mắng nhiếc, chỉ trích nhau, mà quả khổ, lục đục luôn tiếp nối. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều nơi xảy ra dịch bệnh, chết chóc, khổ sở, chết trẻ, chết oan? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp sát sinh, hủy hoại mạng sống, không biết bảo vệ muôn loài, chỉ biết tàn sát mà chưa biết hồi hướng, tích đức, nên quả dịch bệnh, chết chóc luôn ghé đến, khổ sở muôn phần, khó được an vui. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều người luôn sống trong lo lắng, bất an, sợ hãi, muộn phiền, khổ tâm, khó tìm được lối thoát? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp phản bội, lừa dối, chưa biết thật tâm hướng thiện, chỉ biết toan tính, tham vọng, sân si, mà quả bất an, lo lắng luôn đeo bám, khó mà được thanh thản, an lạc. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều gia đình lục đục, vợ chồng phản bội nhau, con cái hư hỏng, khó bảo, mâu thuẫn, xung đột triền miên? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp khẩu nghiệp, những lời độc địa, mắng nhiếc, chỉ trích nhau, mà quả khổ, lục đục luôn tiếp nối. Nếu không biết hồi hướng, tu tâm, tích đức, tha thứ, yêu thương, sẽ khó được thuận hòa, an vui, hạnh phúc. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều người nghèo khổ, túng quẫn, nợ nần, khó khăn, luôn lận đận, chưa biết đến sung túc, đủ đầy? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp keo kiệt, vủn xình, chỉ biết tích trữ mà không biết san sẻ, giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn, mà quả nghèo khổ luôn đeo bám, tài lộc khó mà đến, phước đức khó mà sinh. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều người luôn cảm thấy sức khỏe suy kém, ốm đau, bệnh tật, muộn màng hồi phục, khổ sở về thân xác? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp sát sinh, tổn hại mạng sống của chúng sinh, chưa biết yêu quý mạng sống muôn loài, mà quả bệnh tật, ốm đau luôn tìm đến, khó được khỏe mạnh, an vui, minh mẫn. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều mảnh đời lạc lối, hướng đi mờ mịt, không biết tương lai về đâu, luôn bế tắc, khổ tâm, muộn phiền? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp si mê, chấp trước, chỉ biết chạy theo những dục vọng, những ảo ảnh mà quên đi con đường hướng thiện, hướng tâm về phía ánh sáng, nên quả bế tắc, muộn phiền luôn bủa vây. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều người yêu nhau mà phản bội, lừa dối, tổn thương nhau, khổ lụy, bi ai? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp phản bội, chỉ biết yêu mà chưa biết trân trọng, chưa biết thủy chung, chưa biết tha thứ, mà quả khổ luôn đeo bám, khó được an vui, hạnh phúc. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều nơi khô hạn, lũ lụt, động đất, biến động thời tiết, muôn loài khổ sở, chết chóc? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp phá rừng, ô nhiễm, tàn phá tài nguyên, không biết thuận theo luật tự nhiên, mà quả biến động, chết chóc luôn tìm đến, muôn nơi khổ sở, khó được yên vui. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều người chỉ biết chạy theo tài sản, vật chất, hào nhoáng mà quên đi những giá trị tâm hồn, đức độ, hướng thiện? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp tham, sân, si che mờ trí tuệ, chỉ biết tìm kiếm những vui sướng tạm thời mà quên đi phước đức thật sự, nên quả khổ, lạc lối luôn đeo bám. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều người chỉ biết chỉ trích, soi mói, phán xét, chê bai nhau mà chưa biết hồi hướng về chính mình để hoàn thiện, tu tâm, tích đức? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp thị phi, độc khẩu, chưa biết tu khẩu, tu tâm, mà quả khó được yêu mến, kính trọng, luôn chỉ sống trong muộn phiền, cô độc, oán ghét lẫn nhau. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều thế hệ trẻ lạc lối, sa đọa, nghiện ngập, chỉ biết chạy theo những thú vui mà quên đi những truyền thống, những luân thường, những chuẩn mực của đời? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp vô minh, chỉ biết
tìm vui nơi những ham mê thế tục mà quên đi những giáo lý hướng thiện, hướng chân, hướng thật, mà quả khổ, lạc lối luôn đeo bám, khó mà tìm được bến bờ an vui, giải thoát. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều nơi chiến tranh, bạo lực, máu chảy, chết chóc, tang tóc? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp sân hận, cuồng vọng, chỉ biết dùng sức mạnh để đạt được những ham muốn, mà quả chiến tranh, chết chóc luôn tìm đến, muôn dân khổ sở, lầm than. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều người ôm mộng quyền lực, danh vọng mà quên đi đức, hướng thiện, hướng đến giải thoát? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp tham quyền, chỉ biết mưu toan, lấn át, hà hiếp, mà quả khổ, đọa lạc luôn chờ phía trước, khó mà được an vui, thật sự. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều gia đình tan nát, cha mẹ từ nhau, con cái oán hận, dòng tộc phân ly? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp vô minh, chấp thủ, chỉ biết được mà chưa biết buông, chưa biết tha thứ, mà quả khổ luôn đeo bám, gia đình khó được thuận hòa, yên ấm, yêu thương. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều người tài năng mà vẫn lận đận, khổ cực, khó được trọng dụng? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp đố kỵ, ganh ghét, luôn chà đạp lên những tài năng, mà quả lận đận, khó khăn luôn đồng thời xuất hiện, chưa được thuận buồm xuôi gió. Bạch Thế Tôn, tại sao thời nay nhiều người hướng tâm tu mà vẫn khó được an lạc, giải thoát, luôn vướng bận, muộn phiền? Thế Tôn dạy, bởi nghiệp chưa thật buông xả, chưa biết tha thứ, chưa biết hồi hướng, chưa biết tích đức, mà quả khổ, muộn phiền luôn đeo bám, chưa được thanh tĩnh, an vui. Như thế, những vui buồn, khổ lụy, được mất, thuận nghịch trong đời đều bắt nguồn từ nghiệp của chính mỗi chúng ta. Muốn được an vui, muốn được hạnh phúc, muốn được tự tại, chỉ có cách biết hồi hướng, hướng thiện, tích đức, tu tâm, biết buông xả, tha thứ, yêu thương mà thôi. Như thế, quả khổ sẽ dần tan biến, quả vui sẽ thêm bền vững, muôn nơi được an lạc, muôn người được ấm no, hạnh phúc. Nguyện tất cả chúng sinh đều biết được luật nhân quả, biết hướng về những điều thiện lành, cùng nhau xây dựng một thế giới an vui, thanh tĩnh, tràn đầy yêu thương. Chuyển sinh làm người, tức là thân đời nay đây. Vừa rồi tôi thấy loài heo bị giết thương nó đau đớn, nhớ lại kiếp trước mình đã chịu khổ độc, rồi tiếc cho người đồ tể tương lai cũng bị nỗi khổ đó. Ba mối niệm giao cảm, bất giác thương tâm không biết rơi lệ từ lúc nào. Nói xong, quay mặt bỏ đi. Lúc ấy người xung quanh nghe nói, chỉ trò bàn tán phân vân. Bác hàng thịt được biết câu chuyện, sinh lòng sợ hãi, từ đó về sau đổi nghề đi bán rau đậu. Sau khi lão Tăng rời đi, những người trong chợ đều xôn xao, tâm trí bàng hoàng, chưa hoàn hồn trước những dòng hồi ức khổ đau mà lão Tăng vừa kể. Bác hàng thịt từ lúc ấy cũng hoàn toàn thay đổi, gã thôi sát sinh, chỉ buôn bán rau quả, đậu đỗ mà nuôi gia đình. Nhiều năm sau, vào một buổi chiều muộn, lúc nắng bắt đầu nhuộm đỏ phía chân trời, lão Tăng lại ghé qua khu chợ ấy. Người dân nơi đây đều truyền nhau, vị lão Tăng từ bi năm xưa thật sự chưa chết, mà vẫn còn tại thế để khuyên răn thế nhân hồi hướng về thiện nghiệp. Lão Tăng lúc này trông gầy thêm, râu tóc bạc phơ, ánh mắt chứa đựng biết bao khổ lụy mà cũng đầy yêu thương. Ngài dừng chân tại một gốc đa ở chợ, chắp tay niệm Phật, rồi ôn tồn kể thêm những nghiệp quả mà chính bản thân Ngài trải qua. Sau khi được chuyển kiếp lên làm người, Bần Tăng vẫn chưa hoàn toàn dứt nghiệp. Trong những kiếp tiếp theo, Bần Tăng tiếp tục trải qua những khổ ải, những lúc chết đi, những lúc tái sinh. Nhưng chính những khổ ấy cũng chính là những bài học mà Bần Tăng được truyền dạy. Không sát sinh, biết tha mạng, biết hướng thiện, chính những tâm từ bi sẽ đưa chúng ta đến nơi an vui, giải thoát. Nghe những lời lão Tăng, dân chúng đều rưng rưng nước mắt, thêm hiểu được luật nhân quả, biết được những nghiệp mà mình đã, đang hoặc sẽ gánh nếu tiếp tục chỉ biết chạy theo tham, sân, si. Từ lúc ấy, tại khu chợ, những lò mổ dần đóng lại, những quầy thịt biến đi, thay thế bằng những quầy rau quả tươi, những sản vật từ đồng ruộng mà ra. Những chủ lò mổ cũng bắt đầu hoàn lương,
tu tâm tích đức, hướng đến những việc thiện. Lão Tăng sau khi hoàn thành tâm nguyện, lặng lẽ biến vào dòng người qua lại mà không ai biết được tung tích. Nhưng những lời dạy của Ngài vẫn còn truyền mãi, khắc ghi nơi lòng mỗi thế hệ, như hồi chuông thanh tẩy, hướng chúng sinh về phía ánh sáng của yêu thương, từ bi, trí tuệ. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam Mô Đại Thế Chí Bồ Tát Ma Ha Tát. Cảm ơn các bạn cùng quý Phật tử đã theo dõi video. Tất cả chúng ta hãy thật tâm cùng nhau niệm một câu danh hiệu Phật Nam Mô A Di Đà Phật để được ánh sáng từ bi soi đường chỉ lối, dẫn dắt tất cả chúng ta thoát khỏi những khổ ải trần gian và những thăng trầm của cuộc đời này mang lại, và cùng nhau lan tỏa những điều thiện lành tới tất cả muôn nơi, và luôn được Đức Phật gia hộ độ trì, mạnh khỏe, bình an, hạnh phúc. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam Mô Đại Thế Chí Bồ Tát Ma Ha Tát. Bạn thân mến, dưới đây là bài thơ nhân quả, nghiệp báo, rất hoan hỉ các bạn lắng nghe. Nam Mô A Di Đà Phật. Kinh nhân quả, trái tim luân hồi. Ngày xưa gió thổi qua đồi, có người lặng lẽ gieo mầm nghiệp duyên. Trồng hoa chẳng hỏi nở liền, gieo nhân một thuở, ngàn miền gặt sâu. Có người sát mạng châu châu, kiếp sau đoạn thú, độ sầu ngông xiềng. Có người một bát cơm nghiêng, đời sau sung túc, bạc tiền không vơi. Còn ai chặt phá núi đồi, kiếp sau nghèo khổ, đất trôi mái nhà. Còn ai nuôi mẹ, dưỡng cha, kiếp sau hưởng phước như là đại vương. Người gieo lòng ác vô thường, đời sau xương trắng ngập đường đơn côi. Người hay dối trá khắp nơi, mái kia câm lặng, tiếng lời chẳng thông. Thế gian ngỡ chỉ thành công, nào hay nhân quả, xoay vòng chẳng tha. Gieo gì, xin nhớ cho ra, phút gieo hôm trước, hôm qua của mình. Chém gà, giết cá để sinh, mai kia con cháu đoạn tình, đoạn duyên. Cười trên nước mắt người hiền, đời sau lệ đổ khắp miền đớn đau. Một câu nói nhẹ ngọt ngào, có khi cứu được biết bao tâm hồn. Một đồng bố thí khô mòn, mà công đức lớn như cồn như non. Ai hay hủy hoại đạo mòn, kiếp sau xanh trốn vùi chôn âm tàn. Ai hay tụng kệ đêm sang, mai sau sanh cảnh thiên đàng Phật ban. Dạy con gieo hạt thiện tâm, dù là hạt nhỏ, nảy mầm từ bi. Chớ xem nhân quả lạ kỳ, mà là chân lý khắc ghi cõi đời. Có người phá chùa cười chơi, kiếp sau ngủ lòa, sống nơi tối tăm. Có người niệm Phật mỗi lần, mai sau gặp Phật vào gần lên hoa. Mỗi lời, mỗi ý tà tha, tâm từ sẽ nở ngắt ra giữa đời. Mỗi hành thiện giữa tiếng cười, là đang tạo phước cho người kiếp sau. Luân hồi xoay mãi không nhàu, đời sau lặp lại biết bao chuyện mình. Nhân gieo gió, quả thành sinh, vạn đời vẫn một luật minh chẳng mở. Nguyện xin giữ trọn tâm thơ, hành theo kinh dạy, không mơ lối tà. Dù cho khổ lụy bao la, nhân lành gieo mãi, phước ta sẽ về. Lời Phật dạy những việc tạo ác nghiệp cực lớn, hãy dừng lại ngay khi còn chưa muộn. Trong cõi nhân sinh vô thường này, mọi hành động, lời nói và suy nghĩ của chúng ta đều gieo nên một hạt giống nơi tâm thức, rồi theo thời gian trổ thành quả báo. Nhân lành thì kết phúc, nhân ác thì gặt họa. Đó là đạo lý bất biến của trời đất, và cũng là lời dạy thâm sâu từ Đức Phật từ bi. Có những việc ác tưởng nhỏ như hạt bụi, nhưng quả báo lại nặng như núi Tu Di, đến rất nhanh và không chừa một ai. Bài viết này là hồi chuông cảnh tỉnh, là ánh sáng chỉ đường cho những ai đang lạc lối trong mê lầm, tham sân si. 5 tội ác nghiêm trọng được nêu ra nơi đây đều là những tội nghiệp đưa đến quả báo sớm và nặng nề. Nhưng Phật Pháp không chỉ nói về tội, mà còn dạy cách sám hối và hóa giải bằng tâm chân thành và hành động thiện lành. Mỗi phần đều chứa đựng bài học quý báu,
Mong rằng ai hữu duyên đọc được sẽ thức tỉnh, quay về con đường thiện lương và gieo trồng lại một cuộc đời đầy ánh sáng từ bi. Bất hiếu đánh cha chửi mẹ. Từ ngàn xưa Phật đã dạy cha mẹ là Phật sống trong nhà, là người mang nặng đẻ đau nuôi ta khôn lớn. Dù cha có lỗi lầm hay mẹ có sai sót thì cũng là người đã vì ta mà đánh đổi cả đời. Không ai có thể sinh ra ta ngoài hai đấng sinh thành. Vậy mà có người lớn tiếng hỗn hào, có kẻ ra tay đánh đập, có người quay lưng bỏ mặc mẹ cha già yếu không nơi nương tựa. Đó là trọng tội bất hiếu mà nhân quả không dung tha. Quả báo đến rất nhanh và rất nặng. Người bất hiếu sẽ bị con cái bất hiếu lại, đời đời kiếp kiếp không thể thoát được khổ đau. Họ sẽ gặp tai nạn không ngờ, bệnh tật bất trị, công danh sự nghiệp tiêu tan. Có người ra đường bị người lạ đánh, có người lâm cảnh không con cái, có người chết yểu hoặc chết trong cô độc, không người thân bên cạnh. Cách hóa giải: phải thành tâm sám hối trước bàn thờ Phật và bàn thờ tổ tiên. Hàng ngày tụng kinh Vu Lan báo hiếu, niệm danh hiệu Đức Phật A Di Đà, xin cha mẹ tha thứ và nguyện làm nhiều việc thiện hồi hướng công đức cho cha mẹ. Nếu cha mẹ còn sống, phải chăm sóc phụng dưỡng. Nếu cha mẹ đã khuất, phải cúng lễ chay và làm từ thiện giúp người nghèo, cầu siêu độ cho cha mẹ và cầu cho bản thân đoạn trừ nghiệp bất hiếu từ gốc rễ. Tạo ra sản phẩm giả như thuốc chữa bệnh và thực phẩm độc hại. Phật dạy gieo nhân nào thì gặt quả nấy. Ai vì lợi mà tạo ra thuốc giả, bán thực phẩm tẩm hóa chất để kiếm tiền sẽ mang trên vai tội sát sinh gián tiếp, khiến người khác mắc bệnh, chết oan. Khi một người ăn phải thực phẩm độc hại thì người làm ra phải gánh nghiệp tổn thọ, mắc bệnh nan y, khổ đau tột cùng. Quả báo đến rất nhanh, con cháu sinh ra dị dạng, gia đình tan nát, người thân lần lượt ra đi, bản thân bệnh tật đeo bám không thể chữa khỏi. Có người còn bị tù tội, bị xã hội ruồng bỏ, sống không bằng chết. Cách hóa giải: phải dừng ngay việc tạo tác ác nghiệp, thành tâm sám hối trước Phật tổ, niệm Phật cầu xin tha thứ, làm nhiều việc thiện như phóng sinh, in kinh, phát nguyện bố thí thuốc men thật cho người nghèo. Mỗi ngày tụng kinh Dược Sư, cầu cho những người từng bị mình hại được siêu thoát hoặc bình an nếu còn sống. Phải đi đến các bệnh viện phát cháo miễn phí, hỗ trợ viện phí để chuyển hóa nghiệp sát và cứu lấy phước phần đã hao tổn. Tà dâm và phá thai. Tà dâm là dục vọng không kiểm soát, là quan hệ sai trái ngoài luân thường đạo lý, gây tổn thương cho người khác, gây đổ vỡ hạnh phúc gia đình. Phá thai là giết đi sinh mạng chưa thành hình, là tước đoạt quyền sống của một linh hồn chuẩn bị đầu thai làm người. Phật dạy sát sinh là một trong 5 trọng tội, tà dâm cũng làm tâm trí điên đảo, nghiệp lực bủa vây. Quả báo đến rất nhanh, người phạm tà dâm dễ rơi vào bệnh tật liên quan đến huyết khí, tử cung hoặc vô sinh, hôn nhân bất hạnh, bị phản bội hoặc sống cô độc cả đời. Người phá thai sẽ bị oan hồn thai nhi đeo bám, khiến tâm bất an, ngủ không yên, thấy ác mộng liên tục, hoặc sinh con sau này mang bệnh lạ, khó nuôi, con cháu tuyệt tự, khó lòng hóa giải. Cách hóa giải: thành tâm sám hối, tụng kinh Địa Tạng Vương Bồ Tát, lập bàn thờ cầu siêu cho các vong linh thai nhi, quy y Tam Bảo, hồi hướng công đức cho những sinh linh bị mình phá bỏ. Không tiếp tục sống buông thả, phải tu giới giữ mình, sống đời trong sạch, chánh niệm hành thiện, tu phúc, giúp đỡ trẻ em mồ côi hoặc phát tâm nuôi trẻ bị bỏ rơi để hồi hướng công đức và chuộc lại lỗi lầm đã qua. Phỉ báng các bậc thầy tu và thầy cô giáo. Phật dạy chê bai người tu hành, phỉ báng bậc đạo hạnh là tội rất nặng vì đó là hành vi gieo ác khẩu vào bậc thiện tri thức, làm lung lay niềm tin của người khác với Tam Bảo và đạo lý. Phỉ báng thầy cô là quay lưng với nguồn gốc giáo dục, với người dạy chữ nghĩa làm người. Người phạm tội này dễ gặp quả báo ngu si, học không vào, bị người đời coi thường, gặp tai ương liên tiếp, khó thoát nghiệp xấu, thân bại danh liệt hoặc chết bất đắc kỳ tử. Quả báo này không chỉ đến sớm mà còn kéo dài nhiều kiếp sau, khiến người đó không còn gặp được minh sư dẫn dắt, dễ lạc đường tu hành, sai lệch, chìm trong vô minh u tối. Cách hóa giải: thành tâm sám hối trước Phật tổ, xin sám hối tội phỉ báng thầy tổ.
hàng ngày tụng kinh Pháp Hoa hoặc kinh Báo Ân để hiểu được công ơn người dạy dỗ. Nên đến chùa sám hối nơi đại chúng, lễ Phật lễ Tổ, nên giúp đỡ các vị thầy cô hoặc in kinh phát tặng cho người khác để hồi hướng công đức sám hối tội lỗi ngày xưa. Từ nay phải giữ gìn khẩu nghiệp và kính trọng người dạy ta con đường sáng suốt. Làm việc ác, nói xấu sau lưng, đặt điều, gắp lửa bỏ tay người. Phật từng dạy lời nói như mũi tên, có thể cứu người hoặc giết người. Một lời nói độc ác có thể khiến cả một gia đình tan nát. Người hay đặt điều, vu oan cho người khác chính là kẻ mang nghiệp ác khẩu, và khẩu nghiệp ấy sẽ trở lại như lưỡi dao chém ngược vào chính họ. Người nói xấu, đặt điều làm người khác mất uy tín sẽ gặp quả báo mất hết phước. Miệng thường xuyên bị khẩu nghiệp hành hại, nói ra điều gì cũng bị hiểu sai, mất niềm tin từ bạn bè, đồng nghiệp, công việc thất bại, gia đình chia ly, người thân không tin tưởng. Quả báo còn nặng hơn khi chết phải chịu quả địa ngục cắt lưỡi, chịu thiêu đốt vì lời nói sai trái của mình. Cách hóa giải: phải ăn năn hối lỗi và phát nguyện từ nay giữ khẩu nghiệp. Mỗi ngày niệm danh hiệu Quán Thế Âm Bồ Tát, tụng kinh Lăng Nghiêm và sám hối bằng kinh Hồng Danh. Phải tập nói lời ái ngữ, lời lành, khuyên người làm thiện, viết lời tích cực giúp người khác vượt khổ. Luôn giữ miệng như giữ vàng, luôn nghĩ trước khi nói và tránh xa nơi thị phi. Từ đó khẩu nghiệp sẽ giảm, phước báu dần tăng lên từng ngày. Đời người ngắn ngủi, thân này mong manh như sương mai trên đầu ngọn cỏ. Nếu ta mãi tạo nghiệp xấu, quả báo không chỉ đến với bản thân mà còn lan ra con cháu, gia đình, xã hội. Đừng để đến khi quả báo hiện tiền rồi mới hối hận, bởi khi đó có muốn quay đầu cũng đã muộn. Hãy sống thiện lương từ hôm nay, biết kính trên nhường dưới, nói lời ngay thật, giữ thân trong sạch, dứt ác hành thiện, lấy Phật Pháp làm ngọn đèn soi đường. Người có tâm hối lỗi chân thành và biết sửa đổi thì tội ác lớn đến đâu cũng có thể chuyển hóa. Xin hồi hướng tất cả công đức từ bài viết này đến tất cả chúng sinh. Mong ai còn mê lầm sớm được tỉnh thức, ai đang đau khổ sớm được an yên, ai đang tạo nghiệp ác sớm biết quay đầu để cùng bước trên con đường từ bi và giác ngộ. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát.